Lòng tham và nỗi sợ trong trading, kẻ thù tâm lý của trader. Trading không chỉ là một cuộc chơi của số liệu và phân tích kỹ thuật, mà còn là một hành trình tinh thần phức tạp, nơi những cảm xúc sâu kín của con người như lòng tham và nỗi sợ trở thành yếu tố quyết định sự thành bại. Hai cảm xúc này, dù đối lập, lại có mối liên hệ chặt chẽ và thường xuyên cùng xuất hiện trong hành động của mỗi trader. Sự hiểu biết và quản lý đúng cách hai cảm xúc này chính là chìa khóa giúp một trader vượt qua những cạm bẫy tâm lý và đạt được sự thành công bền vững. Lòng tham trong trading, động lực và cạm bẫy. Lòng tham là một phần không thể tránh khỏi trong con người, và đặc biệt nó càng mạnh mẽ hơn trong môi trường trading, nơi những con số lợi nhuận lớn có thể dễ dàng khiến bất kỳ ai mất đi sự tỉnh táo. Khi nhìn thấy cơ hội kiếm tiền, lòng tham thúc đẩy người ta đầu tư nhiều hơn, giao dịch lớn hơn và theo đuổi những mục tiêu không tưởng. Nhưng chính lòng tham này cũng có thể trở thành con dao hai lưỡi, gây ra những quyết định thiếu lý trí và dẫn đến thất bại. 1. Lòng tham và hiệu ứng, kỳ vọng lợi nhuận cao. Nhiều trader mới tham gia thị trường với mong muốn kiếm tiền nhanh chóng và khối tài sản khổng lồ. Họ bị cuốn vào những câu chuyện thành công trên mạng xã hội, từ những người trở nên giàu có chỉ sau vài tuần hoặc vài tháng trading. Điều này tạo ra một kỳ vọng không thực tế về lợi nhuận và kích thích lòng tham ngày càng lớn. Tuy nhiên, hầu hết những người này không nhận ra rằng những ví dụ thành công kia thường là ngoại lệ, không phải là tiêu chuẩn. Lòng tham khiến trader chấp nhận rủi ro quá mức, mở những vị thế quá lớn mà không có sự chuẩn bị cần thiết. Thay vì dừng lại khi đã đạt được mục tiêu lợi nhuận, họ tiếp tục giao dịch với hy vọng thu được nhiều hơn. Nhưng thị trường không luôn luôn diễn ra như mong đợi, và kết quả là nhiều trader mất đi những gì họ đã kiếm được, thậm chí còn lỗ nhiều hơn. 2. Lòng tham đẩy trader vào các giao dịch rủi ro. Khi một trader bắt đầu thấy thành công, lòng tham có thể bắt đầu che mờ khả năng phán đoán của họ. Thay vì tập trung vào phân tích cẩn thận, họ trở nên quá tự tin vào bản thân và bắt đầu chấp nhận những giao dịch rủi ro cao với kỳ vọng lợi nhuận nhanh chóng. Ví dụ điển hình là việc cố gắng bắt đáy hoặc bắt đỉnh, những giao dịch cực kỳ rủi ro mà hầu hết các trader dày dặn kinh nghiệm đều tránh xa. Hơn nữa, lòng tham có thể khiến người ta theo đuổi các tài sản có tính biến động cao mà không hiểu rõ về chúng. Những đợt sóng tăng giá của cổ phiếu công nghệ, tiền điện tử hay các hợp đồng phái sinh có thể là mồi nhử đối với những trader bị lòng tham chi phối, dẫn đến việc mất mát lớn. AI, nỗi sợ trong trading, phản ứng tự nhiên và tâm lý hoảng loạn. Nếu lòng tham là động lực thôi thúc người ta kiếm tiền, thì nỗi sợ lại là phản ứng tâm lý tự nhiên trước nguy cơ mất mát. Trong môi trường đầy biến động như thị trường tài chính, nỗi sợ là một yếu tố không thể thiếu. Nỗi sợ không chỉ ảnh hưởng đến cách chúng ta ra quyết định, mà còn dẫn đến những hành vi giao dịch không hợp lý và thiếu kiểm soát. Một, nỗi sợ mất tiền và ảnh hưởng đến quyết định giao dịch. Một trong những nỗi sợ lớn nhất mà mọi trader phải đối mặt là nỗi sợ mất tiền. Trong mỗi giao dịch, dù lớn hay nhỏ, luôn tồn tại nguy cơ thua lỗ. Đối với nhiều người, sự mất mát tài chính có thể trở thành nguồn gốc của stress, lo lắng và thậm chí là trầm cảm. Thay vì nhìn nhận thua lỗ như một phần không thể tránh khỏi của quá trình trading, họ bị nỗi sợ chi phối và bắt đầu đưa ra những quyết định không hợp lý. Ví dụ, nhiều trader đóng lệnh giao dịch sớm chỉ vì họ sợ mất đi khoản lợi nhuận nhỏ mà họ vừa kiếm được, bỏ lỡ những cơ hội lớn hơn. Ngược lại, khi thua lỗ, nỗi sợ cũng có thể khiến họ giữ vị thế thua quá lâu với hy vọng rằng thị trường sẽ quay đầu. Đây chính là nguyên nhân khiến nhiều trader tiếp tục chịu lỗ lớn hơn. 2. Nỗi sợ bỏ lỡ. Trong khi nỗi sợ mất tiền thường kéo trader ra khỏi thị trường sớm hơn dự kiến, thì nỗi sợ bỏ lỡ FOMO, Fear of Missing Out, lại đẩy họ vào những giao dịch không cần thiết. Khi nhìn thấy một tài sản tăng giá mạnh, nhiều trader lo lắng rằng họ đang bỏ lỡ một cơ hội lớn và nhảy vào giao dịch mà không có sự phân tích cẩn thận. Tuy nhiên, thị trường không thể mãi đi lên, và khi cơn sốt qua đi, những người chạy theo đám đông thường là những người thua cuộc. FOMO cũng khiến nhiều người tham gia vào thị trường ở những thời điểm không hợp lý, đặc biệt là khi tài sản đã ở mức đỉnh cao. Họ quên đi nguyên tắc mua thấp, bán cao và thường mua vào khi giá đã quá cao, chỉ để chứng kiến giá sụt giảm ngay sau đó. Cách kiểm soát lòng tham và nỗi sợ trong trading.
Hiểu rõ sự nguy hiểm của lòng tham và nỗi sợ là một chuyện, nhưng việc kiểm soát và vượt qua chúng lại là một thách thức khác. Dưới đây là một số chiến lược giúp trader duy trì tâm lý vững vàng trong quá trình giao dịch. 1. Kỷ luật và kế hoạch giao dịch. Kỷ luật là yếu tố then chốt giúp một trader giữ vững tâm lý và tránh bị chi phối bởi lòng tham hay nỗi sợ. Một kế hoạch giao dịch rõ ràng với các mức vào lệnh, thoát lệnh và mức cắt lỗ cụ thể sẽ giúp trader tránh bị cuốn vào các quyết định thiếu suy nghĩ. Kỷ luật giúp hạn chế việc đưa ra quyết định dựa trên cảm xúc và giữ cho trader luôn tập trung vào mục tiêu dài hạn thay vì những biến động ngắn hạn. 2. Quản lý rủi ro hiệu quả. Quản lý rủi ro là cách hiệu quả để giảm thiểu tác động của nỗi sợ. Khi một trader biết rằng họ chỉ rủi ro một phần nhỏ tài khoản của mình trong mỗi giao dịch, nỗi sợ mất tiền sẽ không còn quá lớn. Quy tắc 2% là một phương pháp phổ biến, nơi mỗi giao dịch không nên rủi ro quá 2% tổng số tài sản. 3. Thiết lập mục tiêu thực tế. Lòng tham thường xuất phát từ những kỳ vọng không thực tế. Việc thiết lập những mục tiêu lợi nhuận phù hợp và giữ cho mong đợi của bản thân trong giới hạn hợp lý sẽ giúp trader duy trì sự kiên nhẫn và không bị cám dỗ bởi các giao dịch rủi ro cao. 4. Kiểm soát cảm xúc qua thiền định. Thiền định và các phương pháp rèn luyện tâm trí có thể giúp trader giữ sự tỉnh táo và kiểm soát cảm xúc tốt hơn. Khi lòng tham và nỗi sợ bắt đầu xuất hiện, thiền định giúp giảm bớt căng thẳng, giữ cho đầu óc luôn trong trạng thái bình tĩnh và lý trí hơn. Kết luận: lòng tham và nỗi sợ là hai cảm xúc mạnh mẽ và luôn hiện diện trong mỗi trader. Chúng có thể là động lực giúp trader đạt được lợi nhuận, nhưng đồng thời cũng có thể là những kẻ thù nguy hiểm đẩy họ đến thất bại. Việc nhận thức rõ ràng về những cảm xúc này và áp dụng các chiến lược kiểm soát hợp lý sẽ giúp trader duy trì được tâm lý vững vàng, từ đó xây dựng một sự nghiệp trading bền vững và thành công. Trading không chỉ là một công việc kiếm tiền, mà còn là một hành trình học cách kiểm soát bản thân, vượt qua những cám dỗ và nỗi sợ hãi trong tâm trí.